1700 năm trước, tại thành phố Roma, một người đàn ông bị đưa vào tù. Anh ta là một người tin Chúa. Anh ta đã không vâng lời hoàng đế. Anh ta bị kết án tử hình. Trong khi người đàn ông này đang ở trong tù, anh ta gặp một người phụ nữ trẻ. Cô là con gái của quan cai ngục. Cô thường xuyên đến nơi anh này bị giam. Họ không thể luôn luôn nói chuyện với nhau. Vì vậy, anh ta và người phụ nữ bắt đầu ghi chú cho nhau thông qua các chấn song phòng giam. Họ đã yêu nhau. Đến thời gian thi hành án, người đàn ông gửi một bức thư cuối cùng. Trong cái ghi chú cuối cùng anh ấy đã gửi cho cô là một ghi chú về tình yêu. Anh kết thúc nó bằng từ Valentine của em. Một số người tin rằng đây là câu chuyện về nguồn gốc của ngày lễ tình nhân. Tất cả mọi người trên toàn thế giới kỷ niệm ngày lễ tình nhân vào ngày 14 tháng 2. Họ ăn mừng nó theo nhiều cách khác nhau, nhưng thông điệp là như nhau ở khắp mọi nơi: tình yêu. Tâm điểm nổi bật của ngày hôm nay là ngày lễ tình nhân. Không ai thực sự dám chắc chắn rằng câu chuyện về một người đàn ông tên là Valentine và cô con gái của quan cai ngục là một câu chuyện chính xác. Các kỳ nghỉ thực sự được đặt tên theo ít nhất hai người. Cả hai đều tên là Valentine. Các sử gia, những người nghiên cứu lịch sử có ít thông tin về một trong những người này. Cả hai người đã chết vì đức tin nơi Chúa Giêsu của họ. Một người đã chết năm 197 và một người chết năm 269. Các nhà sử học tin rằng cả hai người đều chết vào ngày 14 tháng 2. Sau đó, Giáo hội Công giáo La Mã tỏ lòng biết ơn với hai người này như những người thánh, những người có đức tin mạnh mẽ. Và ngày 14 tháng 2 trở thành ngày Saint Valentine's Day, ngày của Thánh Valentine. Các tài liệu lịch sử cho thấy ban đầu ngày Valentine không có liên quan gì đến tình yêu. Một số liên kết được ghi lại giữa ngày Valentine và tình yêu đã không xuất hiện cho đến khoảng 1.200 năm sau đó. Năm 1382, Shakespeare Charles đã viết một bài thơ về tình yêu. Ông là một nhà thơ người Anh nổi tiếng. Bài thơ kể về những con chim đến với nhau vào giữa tháng 2 của năm. Những con chim gặp nhau vào ngày Valentine để giao phối. Bài thơ này đã ảnh hưởng đến nhiều người. Và ngay sau đó, các nhà văn khác bắt đầu sử dụng những ý tưởng này bằng văn phong riêng của họ. Mối liên hệ giữa ngày Valentine và tình yêu trở nên phổ biến. Vào thế kỷ 17, ngày Valentine đã được tổ chức khắp nơi trên nước Anh. Khoảng 100 năm sau, mọi người bắt đầu trao đổi những món quà nhỏ hoặc ghi chú vào ngày Valentine. Những món quà này là một biểu hiện của tình yêu giữa gia đình, bạn bè và đôi lứa. Ngày nay, nhiều người ăn mừng lễ tình nhân theo cách này. Họ gửi thiệp chúc mừng. Đây thường là một tờ giấy ghi chú đơn giản, thể hiện tình yêu hay sự tận tụy. Một người có thể gửi thiệp chúc mừng ngày Valentine cho người yêu của mình, cho cha mẹ của mình, đồng nghiệp của mình, thậm chí là bác sĩ của mình. Trên thực tế, Hiệp hội Thiệp chúc mừng cho biết trên toàn thế giới, mọi người gửi hơn 1 tỷ thiệp chúc mừng mỗi ngày lễ tình nhân. Mọi người ở Canada, Mexico, Hoa Kỳ, Vương quốc Anh, Pháp và Úc đều chúc mừng ngày lễ tình nhân theo cách này. Nhưng thiệp chúc mừng không phải là điều duy nhất mọi người gửi đi
hay làm. Mọi người có thể đến một bữa tối đặc biệt, họ có thể mua cho nhau một món quà, hoặc chỉ là một số kẹo hay sô-cô-la ngon. Ở các quốc gia khác, họ thể hiện những cách khác nhau. Vào ngày lễ tình nhân ở Nhật Bản, phụ nữ tặng kẹo ngọt, sô-cô-la hoặc hoa cho những người mà họ thích. Họ gọi đây là sô-cô-la Gigi Choco. Trong tiếng Nhật, từ Gigi có nghĩa là nghĩa vụ hoặc một cái gì đó mà ai đó phải làm, và Choco là một dạng ngắn của từ dành cho sô-cô-la. Một số phụ nữ cũng có thể tặng Home Choco cho người mà cô ấy yêu hoặc ở trong một mối quan hệ với họ, hoặc cô ấy có thể tặng Tomo Choco cho bạn bè của mình. Điều này nhìn có vẻ tốt cho đàn ông, nhưng những người đàn ông nhận Home Choco cũng phải tặng quà cho phụ nữ. Họ tặng quà cho phụ nữ vào ngày trắng 1 tháng sau. Vào ngày đó, người đàn ông phải tặng cho người phụ nữ một món quà trị giá gấp 2 đến 3 lần so với món quà mà anh ta nhận được. Sora News 24 là một trang tin tức của Nhật Bản đã chia sẻ kết quả của một buổi phỏng vấn về truyền thống này. Hầu hết đàn ông không thích nó. Trong cuộc khảo sát, một người đàn ông Nhật đã nói: "Tôi thích sô-cô-la nhưng tôi ghét việc phải mua bất kỳ một cái gì trả lại cho cô gái." Home Choco thậm chí còn tồi tệ hơn, bởi vì bạn phải mua thứ gì đó siêu đắt tiền vào ngày trắng. Ở Phần Lan, họ kỷ niệm ngày của bạn bè vào ngày 14 tháng 2. Đây không chỉ là một ngày dành cho người yêu nhau, nhưng đó là ngày để kỷ niệm và ghi nhớ bạn bè của bạn. Một số nơi không kỷ niệm ngày Valentine, nhưng họ ăn mừng một ngày khác cho tình yêu. Những người sống ở Brazil kỷ niệm ngày bạn trai hoặc bạn gái vào ngày 12 tháng 6. Những người yêu nhau trao đổi quà như tặng sô-cô-la, thẻ, hoa và thậm chí cả quần áo đặc biệt. Một số phụ nữ thậm chí còn sử dụng ngày này để thực hiện phong tục đặc biệt. Họ tin rằng những phong tục này sẽ giúp họ tìm được một người bạn trai hay người chồng tốt. Người Colombia kỷ niệm ngày tình yêu và tình bạn vào ngày thứ 6, thứ 7 của tuần thứ 3 trong tháng 9. Và nhiều nhóm người tham gia vào một truyền thống phổ biến được gọi là bí mật amigo hoặc người bạn bí mật. Mỗi thành viên trong nhóm chọn tên một người thành viên khác một cách tình cờ. Anh ấy tặng người mà anh ấy đã chọn một món quà vào ngày này. Như vậy, mọi người ở các nơi khác nhau ăn mừng ngày giống như Valentine. Họ có thể ăn mừng vào một thời điểm khác trong năm. Họ có thể tặng quà hoặc thiệp chúc mừng. Họ có thể viết một ghi chú đặc biệt cho nhiều người hoặc chỉ cho một người. Nhưng có một ý tưởng chung cho tất cả hành động này. Ngày Valentine là thời gian để suy nghĩ về những người xung quanh bạn. Đó là thời gian để suy nghĩ về những người mà bạn yêu thương. Điều quan trọng là mọi người cảm nhận được sự yêu thương. Nhưng thông thường, chúng ta không thể hiện tình yêu của chúng ta dành cho những người xung quanh. Vì vậy, ngày Valentine sẽ mang đến cho mọi người cơ hội hoàn hảo để nói cho người khác biết bạn đánh giá cao họ như thế nào. Nói cho vợ hoặc chồng của bạn, hoặc bạn gái hoặc bạn trai rằng bạn đã nhận biết được giá trị của họ lớn lao đến giường nào. Hãy nói với cha mẹ hoặc con cái của bạn rằng họ tuyệt vời như thế nào. Nói cho bạn bè của bạn biết xem bạn đã yêu thích họ đến mức nào. Bạn có yêu ai đó không? Bạn nên nói với họ. Sau đó, hãy cho chúng tôi biết điều gì đã làm nên điều tuyệt vời ở trong họ.